Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác với Johnny nha. So in this video, I'll be doing a test practice, which is the last part of Unit 16, Energy Efficient. And the book name is Cambridge English, Vocabulary for IELTS Advanced with Answers. And the author name is Pauline Cullen. Video này mình sẽ làm cái phần test practice, tức là cái phần cuối cùng của cái bài số 16, Energy Efficient, hiệu suất cao về năng lượng. Hiệu quả cao về năng lượng. Thì đây là cái phần cuối cùng của cái bài 16 nè. Cuốn sách này là Cambridge English, Vocabulary for IELTS Advanced, tức là từ vựng cho IELTS mà nâng cao các bạn. Tác giả cuốn sách này là Pauline Cullen. Okay, so this is a writing test too, and after you have done, reviewing the whole Unit 16, you should try to do this one. But they do not tell you, that they do not ask you to finish the whole essay. They only ask you to plan your answer here, which means they ask you to write the outline, like just bullet points out. Cái phần này, cái writing test 2 này nó không có yêu cầu các bạn viết ra cả một cái bài văn đâu, mà nó chỉ yêu cầu các bạn là plan thôi, lên kế hoạch cho câu trả lời, tức là các bạn viết cái dạng bài ra mà thôi. Có thể viết dạng bài theo kiểu mà gạch đầu dòng, bullet points, hoặc các bạn viết thành từng câu càng tốt. If you can write it in sentences form, that's excellent. If you can do like sentences like the way I often do, then when it comes to like finishing the whole essay, doing the whole essay, it would be very easy. Nếu mà các bạn học cách mà viết ra thành luôn một câu, viết câu ra, viết ý ra, liên kết các ý lại, lúc mà làm cái dàn ý thì nó sẽ rất là dễ dàng lúc mà các bạn viết thành một cái bài hoàn chỉnh. Okay, so now writing test 2. You should spend about 40 minutes on this test. Các bạn cần phải dành 40 phút cho cái bài này. Write about the following topic: alternative energy sources that use the natural power of the wind, waves, and sun are too expensive and complicated to replace the coal, oil, and gas that we use to power our cities and transport. Những nguồn năng lượng thay thế mà nó sử dụng cái năng lượng tự nhiên của gió, của sóng và của mặt trời thì nó quá đắt tiền, quá mắc và quá phức tạp để nó thay thế được là than đá, dầu và khí đốt mà chúng ta sử dụng để mà vận hành những cái thành phố của chúng ta và cái phương tiện công cộng, phương tiện đi lại. To what extent do you agree or disagree with this opinion? Bài này nó hỏi là bạn đồng ý hay không đồng ý với cái câu này đến mức như thế nào. They ask you like, do you agree or disagree? To what extent with this opinion? So of course you can choose totally agree, I agree more than I disagree, impartial, which means you're in the middle, neutral, I disagree more than I agree, or I totally disagree. Có 5 cách để các bạn có thể lựa chọn nếu mà đụng cái dạng đề mà bạn đồng ý hay không đồng ý đến mức như thế nào. Đến mức như thế nào tức là bạn hoàn toàn có thể là hoàn toàn đồng ý. Tôi đồng ý nhiều hơn tôi không đồng ý. Tôi đứng trung lập ở giữa. Hoặc là tôi không đồng ý nhiều hơn là tôi đồng ý. Hoặc là tôi hoàn toàn không đồng ý. Các bạn muốn theo hướng nào cũng được. You can follow any possible way in these 5. But then, your outline, when you write it, you should use your common sense, logic, to figure it out. Like for example, if I agree more than I disagree, you should write much more in the agree part compared to disagree, of course, and vice versa. Đương nhiên nếu mà tôi đồng tình với lại cái bài này, đồng tình với cái nhận định này thì tôi phải viết nhiều về cái agree nhiều hơn là cái tôi không đồng tình, đúng không các bạn? Đương nhiên rồi. Và ngược lại, okay? And of course you can choose to totally follow one side, it's up to you. But here, the essay asks you to write agree and disagree in an attempt to, to train you to think in different perspectives, to achieve like a more objective
view and objective learning of the language. Like you can view things more objectively. Vì cái bài IELTS thường là nó sẽ huấn luyện các bạn để có thể nhìn nhận sự việc bằng nhiều cái khía cạnh, cho nên nó sẽ yêu cầu các bạn là discuss cả agree và disagree luôn, chứ nếu không là các bạn phải chọn một trong hai đó luôn. Ok. Right, so basically let's try to analyze the question. Bây giờ chúng ta sẽ phân tích cái đề bài. Alternative energy sources that use natural power of the wind, waves, and sun. So they mentioned three things that need to be in the essay: wind power, wave power, and sun power. Nó có ba thứ nó cần phải nói đến trong bài, đó chính là gió, sóng và mặt trời. Mà nó nằm trong cái phần alternative energy sources nè. So basically these three belong to alternative energy sources. And then they say it's too expensive, and complicated means difficult. So you must mention these ideas as well. Đây là những cái keywords. These are keywords, okay? You must mention these things, or you should mention these things. To replace the coal, oil, and gas. So this is these things are fossil fuels. Những cái này đại diện cho cái gọi là fossil fuel, nhiên liệu hóa thạch đó, that we use to power our cities and transport. So the scope of this essay is to power our city and transport. It's just that. Cái phạm vi của cái bài luận này nó chỉ bao trùm cái chuyện là vận hành thành phố và cái phương tiện đi lại thôi, chứ nó không có nói về những chuyện khác. Cho nên là cái phạm vi của cái bài này nó co hẹp lại. So the scope of this essay is now like just shortened, or it is made like smaller. So you can just when you write the outline or the planning, you should follow these words, the keywords, these key ideas. You should not derive or vary from it. You should not like just go away from it, Otherwise, you risk going out of topic, and that is really bad for your test response point, okay? Nếu mà các bạn đi mà quá xa ra khỏi cái yêu cầu đề, những cái từ từ khóa của cái đề á, thì có thể nguy cơ rất là cao đó là các bạn bị lạc đề. Và lạc đề thì cái điểm test response nó thậm tệ lắm luôn á. Mà test response chiếm 40% số điểm writing rồi nha. Test response is like 40% of your writing score already, so you must be very careful. Now, and then basically this is the thing. They say that alternative energy sources are too expensive and complicated to replace fossil fuels to power our cities and transport. So do you agree or disagree? And then to what extent? So here it's how I have prepared like my planning here. So you can see I plan it in a sentences form because that's how I often do. But you can write bullet points, okay? Cái phần planning của mình đã chuẩn bị sẵn đó là đây là cái phần mà mình viết thành từng cái câu và liên kết chúng lại luôn. Nhưng nếu các bạn không làm được như thế thì cứ viết theo kiểu dịch đầu dòng thôi, xong tìm cách liên kết nó lại. Now, if I agree, because in this essay I try to agree more than disagree. So that's why I have 3.3 ideas for agree here and one idea only for disagree. Đó, cái bài này mình cho có một cái disagree và ba cái agree lận, tại mình nghiêng một bên là agree mà. Anyway, so let's look at this one. First point, according to many recent researches, the readily available resources such as coal, oil, and gas are still relatively cheaper and more economical to use compared to alternative ones. Since they generate more energy per unit consumed. Therefore, scientists still need to explore novel methods to make harnessing energy from the latter more effectively. So the latter here, it's basically alternative ones. Because I mentioned like fossil fuel first, right? And then I mentioned alternative ones later. So of course, the latter here is alternative ones. Mình nêu lên cái nhiên liệu hóa thạch trước nè, và sau đó mình nêu lên những cái phương pháp thay thế là thường là sau.
Cho nên cái the latter, cái sau này, nó chính là cái alternative one. Dựa vào nhiều nghiên cứu gần đây, có thể đây là một cái ý mình xạo cũng được. You can actually make up stories like this. It doesn't matter as long as the logic matches between the ideas. You can make up, you can lie about it. It doesn't matter because IELTS doesn't test about your knowledge. I mean, they do not test for your common knowledge. They test for your language skill. So you can totally lie about this one. You can just make up story about this one. Doesn't matter. Mình xạo ra nguyên cả cái này cũng được, tại vì IELTS nó chỉ là kiểm tra ngôn ngữ thôi, nó không có kiểm tra về kiến thức chuyên ngành hay chuyên môn hay là thức phổ thông gì cả. Các bạn có thể nói xạo ra nguyên cả một cái này luôn cũng được, miễn sao là cái logic, miễn sao là cái suy luận nó có vẻ như là nó hợp lý giữa các câu. Dựa vào những cái nghiên cứu gần đây, những cái nguồn tài nguyên mà có mặt rất là đầy đủ, sẵn sàng có, như là than đá, dầu hỏa và khí đốt, thì nó vẫn tương đối rẻ hơn và nó mang tính kinh tế hơn để sử dụng nếu được so sánh với những nguồn mà thay thế. Từ khi mà chúng tạo ra nhiều năng lượng trên một đơn vị mà bị tiêu thụ. Basically, this one, I read the thing from the reading passage some times ago. They say that, okay, solar energy doesn't produce that much energy at all. Just they are only 5 to 10% efficient. And other sources, they don't produce that much compared to, like, you know, fossil fuels. That's why we're still using it. But this is the knowledge that I must accumulate through my reading, right? Okay, I have to read a lot to be able to write, right? Đương nhiên muốn viết tốt thì phải đọc thật nhiều. Cái kiến thức này thực sự mà nói là mình có được từ khi học reading mấy cái bài của IELTS á, hoặc là đọc nhiều những tài liệu nước ngoài á. Anyway, từ khi chúng tạo ra nhiều năng lượng trên một cái đơn vị mà được tiêu thụ. Vì lẽ đó, so this is a cause and effect sentence here. Therefore, đây là quan hệ nhân quả mà mình rất hay viết nè các bạn. Vì cái lẽ này mà nó sinh ra điều gì? Because of this, what happens? Therefore, scientists still need to explore novel methods or new methods to make gathering energy or harnessing energy from the latter more effectively. Vì thế, những nhà khoa học vẫn cần phải mở rộng ra những cái phương pháp mà mới để làm cái chuyện mà thu thập năng lượng từ cái sau, tức là cái nguồn nhiên liệu thay thế này, nó trở nên hiệu quả hơn. So basically, I talk about like the cost in here. I talk about cost, right? Cái idea này mình nói về cái giá tiền, giá thành, the cost, which is expensive or not. Now, point number 2. The whole city is usually powered by many large-scale industrial zones, and with the futile knowledge of alternative fuels and its low yield of energy, mankind could barely supply for a fraction of the total need. Nguyên cả thành phố thì thường được vận hành bởi những cái khu vực công nghiệp mà có cỡ lớn, và với cái kiến thức mà rất là non nớt về nhiên liệu thay thế, và với lại cái sản lượng thấp, cái sự sinh ra năng lượng thấp của nó, con người chỉ có thể barely supply, con người chỉ có thể cung cấp một cái lượng rất là nhỏ thôi, một cái phần fraction thôi, mà là một phần phân số của nó thôi, của tổng cái nhu cầu mà con người có, of the total need. Barely supply for a fraction of the total need means like you can only supply like a very small percentage in the total need. And this one leads to what? Another one, cause and effect. You see? Là một quan hệ nhân quả nè. Vì thế, it's still a complicated matter for engineer and scientists to work on. Vì thế, nó vẫn còn là một cái vấn đề phức tạp cho những người mà kỹ sư và khoa học để mà có thể nghiên cứu tiếp. So basically, here I mentioned how complicated it is to replace, right? So I mentioned in point number 2, complicated. And point number 1 is expensive. Đó, mình nêu ra hai luận điểm. Đầu tiên nó đã đụng cái chữ expensive và complicated nói rồi nè. And now, point number 3,
converting or replacing existing vehicles, gas stations, and the infrastructure to fit with the new energy sources would be a costly move for both the environments and the citizens, not to mention the difficulty associated with it. Chuyển đổi hoặc là thay thế những cái phương tiện hiện hữu hoặc là cái trạm xăng dầu hiện hữu và cái cơ sở vật chất để mà phù hợp với lại những cái nguồn nhiên liệu mới này, nguồn năng lượng mới này, nó sẽ là một cái động thái rất là đắt tiền cho cả chính quyền và những cư dân, nếu mà không nhắc tới cái sự khó khăn mà đi kèm với nó. So basically, I talk about the difficulty or how complicated and expensive it would be. Cái luận điểm nó bao hàm luôn cả hai ý là expensive và complicated nè. And I also mention in here that we use to power our cities and transport, because I mentioned infrastructure, right? Ok, mình có nhắc đến cái cơ sở vật chất, tức là mình nhắc đến chuyện mà transport nè và vận hành thành phố nữa nè. Ok. And then another cause and result here, một cái quan hệ nhân quả nữa nè. As a result, the whole city and its transport system must be altered, and this will place a huge burden on the taxpayers and engineers. Như một hệ quả, nguyên cả thành phố và cái hệ thống giao thông của nó bắt buộc là phải được thay đổi. Và điều này sẽ đặt ra một cái gánh nặng lớn lên trên người trả thuế và những cái kỹ sư. So basically, a huge burden on the taxpayers. Basically, it's money, expensive. A huge burden on the engineer. It's the complicated part, right? Mình lặp lại cái ý này một chút xíu. And also, I talk about whole city and its transport system. So that is, we use power to power our cities and transport. See, I try to follow the question very well. I try to follow it. Đó, mấy bạn thấy không? Mình tìm cách mà mình theo sau cái câu hỏi của cái đề bài như vậy đó, bằng cách như vậy á, để có thể viết ra cái dạng bài như thế này. And then disagree. What would happen if I disagree? So I would try to, write something against this idea mentioned in the question. Khi mình không đồng tình thì mình sẽ phải làm cái gì? They ask you to disagree, right? Thì mình sẽ phải viết một cái gì đó để mà đảo ngược lại, để mà nói là mình không đồng tình với cái chuyện là nó mắc tiền và phức tạp để thay thế những gì chúng ta đang sử dụng. So I can mention something that, eventually we humans will have to replace fossil fuel, because fossil fuels, they form very slowly within millions of years. And so the supply will run out very fast within, like, I think 20 or 40 or 50 years, something like that. Đương nhiên là theo thực tế thì là cái nguồn nhiên liệu hóa thạch nó không có tự tạo ra được một cách dễ dàng, gần cả triệu năm đó các bạn. Cho nên là mình sẽ nêu ra một chuyện là cái nguồn dự trữ nó ngày càng giảm. So, with the dwindling fossil fuel resources, the global price of petroleum, coal and oil would gradually increase. And at one point, it would become overly pricey for the mass to afford. Với những cái nguồn nhiên liệu, với những cái nguồn tài nguyên mà nhiên liệu hóa thạch mà đang càng ngày càng giảm, thì cái giá trên toàn cầu về xăng, than đá và dầu hỏa nó sẽ từ từ nó tăng lên đến một cái mức nào, đến một điểm nào đó, nó sẽ trở nên quá mắc tiền cho cái đại bộ phận dân chúng để có thể chi trả được. And then basically this is a real it's a real concern now though. Đây là một cái nỗi lo thực sự đấy. And then I provide a solution here, và sau đó mình cung cấp một cái giải pháp ở đây. With that issue in mind, it is important to carefully research renewable ones to avoid a serious energy crisis
that could possibly lead to war. Cái giải pháp của mình là gì nè? Với cái vấn đề đó ở trong đầu đừng nhắc tới. Rất là quan trọng để có thể mà nghiên cứu một cách cẩn thận những cái nguồn năng lượng thay thế để tránh được cái gọi là khủng hoảng năng lượng nghiêm trọng mà nó có thể dẫn đến một cuộc chiến tranh. Basically I do, because I ran out of idea. Me too, I'm a human. I ran out of ideas. Basically, I do not know much about if I agree. I actually do agree a lot. So I cannot really find much in disagree. So that's why I have only 1 point for disagree and 3 points for agree. Thì mình cũng là con người thôi. Mình hết ý để disagree thì bây giờ mình chỉ có 1 ý disagree thôi và 3 ý agree. Anyway, and so this is how I write the answer. You can just write bullet points, okay? Point. You try to connect them, okay? Các bạn có thể viết dàn ý theo kiểu mà gạch đầu dòng nếu các bạn không nghĩ được nguyên câu. Nhưng mà phải tìm cách nào đó để mình nối cái ý lại với nhau cho có logic nha. And now I would like to go to the test practice. I mean, go to the model answer and try to analyze it. Mình sẽ phân tích cái câu trả lời mẫu nha. Ở sau sách. Okay. So basically we have an opening here, có mở bài ở đây. First body paragraph here, đoạn đầu thân bài ở đây, và this is the second body paragraph, đây là đoạn 2 thân bài, and the conclusion, đoạn kết bài ở đây. Okay. Alternative energy is thought by some to be the answer to our reliance on fossil fuels. As sources of alternative energy are low emitters of CO2 and are sustainable means of providing electrical power. Năng lượng thay thế được nghĩ bởi một số người là cái câu trả lời cho cái sự phụ thuộc của chúng ta vào nhiên liệu hóa thạch. Bởi vì những nguồn mà năng lượng mà thay thế nó là những cái thứ mà nó thải ra CO2 rất là thấp. Và nó là cái phương cách mà vững bền, kéo dài lâu dài được để cung cấp cái nguồn điện. Critics of green energy contend that current technologies are either too costly or impractical to realistically replace our current energy needs. Những người phê bình của cái năng lượng xanh này, họ tranh luận rằng những cái công nghệ hiện tại thì nó quá đắt tiền và nó lại không có thực tế để mà có thể thay thế một cách hoàn thiện, một cách thực tế cái nhu cầu và năng lượng của chúng ta. So basically this sentence, the writer paraphrases the question. I mean, here they say too costly, which means too expensive. Complicated means impractical. And also our current energy needs, they replace it with to power our cities and transport. Đó, nó paraphrase là các bạn thấy không? Nó thay thế too expensive bằng chữ too costly nè. Complicated thay bằng là quá phức tạp thì thay bằng impractical, không thực tế. Và vận hành thành phố và transport nó thay bằng cái chữ mà thay thế cái nhu cầu năng lượng cần thiết của chúng ta hiện tại. And basically this one paraphrases the question well, but the first sentence, it's just basically a mean to lead you to the problem that we're discussing in the essay and nothing else, because this sentence actually has nothing to do much with the question itself, isn't it? Cái câu đầu tiên này nè, nó không có liên quan gì mấy cho đến câu hỏi. Các bạn thấy nè, nó không liên quan gì mấy đến câu hỏi đâu. Nó chỉ là một cái dẫn dắt người đọc đến với cái chủ đề mà mình đang bàn luận mà thôi. And critics of green energy replaces some people, right? Because basically someone said this. That's why we have to discuss this essay, right? So that someone is some critics, of course. And could be someone else, but here I accept critics. Yeah. Có thể là phải có một cái người nào đó người ta hỏi cái câu này, cho nên cái người viết này cứ coi như đó là một cái người mà phê bình đi về năng lượng xanh đi,
thì cũng chấp nhận được thôi. You can actually accept that critics of green energy are someone who said this sentence. So that's why you can write it here, like critics of green energy. Okay. Now, first body paragraph. The advantages of green energy are obvious. Cái ích lợi của năng lượng xanh nó rất là rõ ràng. So, the writers, when he or she write like this, it is clear that this paragraph is meant to be for advantages of green energy. And advantages of green energy, right? There's no need to worry about dwindling supplies of progressively more expensive resources. Chẳng có nhu cầu để mà lo về cái nguồn cung mà ngày càng giảm của những cái nguồn tài nguyên mắc tiền hơn, đang ngày càng mắc tiền hơn. So basically, it seems like this paragraph they talks about disagree. They disagree with the question, because if you disagree, you would say good thing about alternative energy sources here and bad thing about fossil fuel, right? Nếu mà các bạn đồng tình với cái nhận định này, tức là các bạn phải nói tốt cho cái alternative energy chứ, và nói xấu về cái fossil fuel. Solar power will never run out, and once initial costs are paid off, the electricity is basically free. Năng lượng mặt trời thì nó sẽ không bao giờ nó cạn kiệt, và một khi những cái giá thành đầu tiên nó được trả thì cái năng lượng điện đó bản chất là nó free, miễn phí. These sources of energy have another major benefit in the shape of their low emissions. Những cái nguồn năng lượng đó nó có cái lợi ích lớn trong cái gọi là hình dạng của một cái sự mà xả thải khí thấp. Although there are emission costs in the building of wind turbines and hydroelectric power stations, there's no further air pollution or the risk of environmental contamination. Mặc dù là có cái giá thành phải trả cho chuyện xả thải khí khi mà xây dựng những cái cối xay gió, phải có xay gió mà là động cơ gió, hoặc là những cái trạm mà năng lượng thủy điện thì không hề có cái ô nhiễm không khí sau đó, và hoặc là cái mối nguy cơ mà nhiễm bẩn môi trường. So basically here they mention solar power, wind power, and then of course waves, or water. Cái khúc này họ nói lên cả ba thứ mà trong đề bài nêu ra nè. Here they mention wind, waves, and sun. That the question mentioned, right? That the question asked. And they also talk about the cost. See, the cost. They discuss about the cost. But then they do not discuss how complicated it is to replace yet. Họ chưa có nhắc đến cái chuyện mà nó phức tạp như thế nào để thay thế. But then here it seems that they're talking about the environmental impact. So this is a little bit out of topic here if I have to be honest. Nếu mình nói thật thì cái dòng khúc giữa này nè, nó nói về tác động môi trường thì nó hơi bị gọi là ra ngoài cái nội dung mà cái câu hỏi nó yêu cầu. Cho nên là mình nghĩ đây là một cái điểm yếu của cái bài này, nó nằm ở đây nè. So the weak point of this essay, I think it's here. Ok, cái khúc này nó nói về cái giá thành, nó tranh luận về chuyện giá thành là nó nằm trong đề bài rồi. Second body paragraph. Đoạn 2 thân bài. Talk too much. This notion of a perfect world of free and non-polluting energy does draw criticism, however. Cái ý tưởng về một cái thế giới hoàn mỹ của năng lượng không gây ô nhiễm và miễn phí, nó thực sự là nó có thu hút cái sự mà tranh luận. Tuy nhiên, it is obvious that solar power won't work at night, or that not every country has a coastline, rivers, or windy hills.
rất là rõ ràng rằng là cái năng lượng mặt trời nó không có vận hành tốt ở ban đêm, hoặc là không phải bất kỳ đất nước nào cũng có cái đường bờ biển, dòng sông hay là những cái cánh đồi, những ngọn đồi mà đầy gió. So this one seems to talk about how complicated it is to replace. Khúc này nó nói về vụ mà khó khăn để thay thế này. How complicated to replace, you see. It is also a problem that replacing our current energy supply will entail expensive research and development, which in turn involves government cooperation. Nó cũng là cái vấn đề rằng thay thế cái nguồn năng lượng hiện hữu của chúng ta, nó sẽ đi theo đuôi, nó sẽ tốn thêm những cái nghiên cứu mắc tiền và nghiên cứu phát triển mắc tiền. Mà theo lượt thì sao? Nó lại yêu cầu phải có sự hợp tác của chính quyền nữa cơ. So basically this one further discuss about how complicated, how difficult it is to replace things. Lại thêm một luận điểm nói về chuyện mà nó khó khăn cỡ nào. One last obstacle to the adoption of green energy is nuclear power. Many countries see the huge energy production from this energy power source as a more practical solution than messing around with the wind and waves. Một cái rào cản cuối cùng để cho cái sự tiếp nhận, thực hiện của cái năng lượng xanh chính là cái năng lượng hạt nhân. Chính là cái hạt nhân. Nhiều đất nước nhìn thấy cái sự sản xuất năng lượng to lớn từ cái nguồn năng lượng này như là một cái giải pháp mà thực tế hơn nhiều là cứ đương đầu với lại gió và sóng và gió, cái ngọn gió ngọn sóng. Okay, so basically here messing around, I wouldn't use that word because it's not very formal. Cái từ messing around này là văn nói mà. This is like informal spoken language. If I were the writer, I would change it to than working with the wind and waves. Mình sẽ thay thế bằng chữ working nghe nó ổn hơn, nghe nó trịnh trọng hơn, đây là văn viết trịnh trọng đó mà. So basically, because basically there's a huge obstacle because a lot of nations, they do not want to change to green energy because nuclear power still produce lots of energy. That is one big obstacle. Đó, một cái vấn nạn, một cái rào cản lớn nè, người ta nói đó. Đó chính là nhiều đất nước họ nhìn nhận cái nuclear power nó sản sinh quá nhiều năng lượng, thì tại sao tôi phải chuyển qua green energy? Đó là một cái obstacle đó. But does it have anything to do with oh yeah, so basically this one seems like how complicated it is to replace the stuff that we actually use, right? Nó nói thêm một cái luận điểm về cái sự khó khăn của chuyện thay thế này. So three little points in this paragraph to mention how difficult or complicated it is to replace. 3 luận điểm nó nói về chuyện khó khăn để mà thay thế. Okay. And then, in conclusion, there is little doubt that we will soon need to wean ourselves off fossil fuels and onto an alternative fuel source. Kết luận, có rất là ít sự nghi ngờ rằng chúng ta sẽ sớm cần phải loại bỏ bản thân không có được xài năng lượng hóa thạch nữa và onto an alternative fuel source, tức là nhảy vào những nguồn năng lượng mà thay thế. The only real question is whether we risk the cost and delays of green energy or choose the productive but potentially dangerous nuclear option. So, cái câu hỏi duy nhất ở đây là liệu chúng ta có mạo hiểm cái giá thành và cái sự mà delay, cái sự mà để cho nó chậm trễ cái năng lượng xanh này, hoặc là chọn cái nguồn năng lượng, cái tùy chọn nguyên tử mà có tiềm năng nguy hiểm nhưng mà lại sản xuất ra nhiều này. So basically here the second
paragraph seems to agree. It agrees with the question. Cái đoạn 2 này nó rõ ràng là nó nói về cái bất lợi, tức là nó agree với lại cái đề bài. Còn đoạn 1 của bạn á, viết cái bài này là bạn disagree. Bạn viết rất là hài hòa, rất là hai bên đồng đều. Basically, the writer of this essay is writing it in a very impartial or neutral way, right in the middle. Does not really agree more or disagree more, just right in the middle. So that's why in the conclusion is also similar. So basically, there's still a question, right? It's not clear whether human will go to that way or another way, but the writer of this essay is saying that the choice still open. Cái người viết cái bài này vẫn để cái câu này, ý là kiểu giống như là cái lựa chọn nó vẫn còn mở ra cho con người đó. Tức là viết theo kiểu mà giữa chừng như vậy, vẫn để cái lựa chọn nó mở ra cho con người. Nhưng mà basically he or she agrees that we will eventually change to alternative fuel source. Nhưng mà cái người này hơi có xu hướng là nghiêng về cái alternative energy sources. Khi mà viết cái câu đầu này, có rất ít cái sự nghi ngờ rằng chúng ta sẽ sớm cần phải loại bỏ fossil fuel và chuyển thành alternative energy source. Tức là kiểu gì thì cũng chuyển qua là thay thế thôi. Tức là cái người này hơi nghiêng qua cái vụ mà alternative, tức là disagree. So basically the writer of this essay just a little bit leaning toward disagreeing. But then here it's still open for question. Not bad. Not bad of an essay. Không tệ lắm. Not bad. Okay, so I think that's all, and I hope that you can learn quite a bit from my presentation, and I hope it was useful for you. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button to get notified about my new uploads, okay? You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè của các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh, subscribe á, và nhấn vào nút cái chuông kế bên cạnh cái đăng ký kênh á, để mà được thông báo về những video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể follow, theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you in my next video. Bye bye.